Bài Dạ Cổ Hoài Lang của ông Cao Văn Lầu được hát theo hơi Bắc. Từ là từ phụ tướng ơi, bao kim sách phán lên đàn, vào ra luôn trong tình trạng đêm năm canh mơ màng. Em luôn trong tình trạng ôi gan vàng quặng đau, đường dầu say ông bướm ơi, xin đó đừng phụ nghĩa tàu can. Còn đêm luôn trong tình bạn, ngài mỏi mòn như đá dòng phu dòng trong tình chàng, lòng xin chớ phụ phàng. Chàng là chàng có hay, đêm tiếp nằm luôn những sầu tây, biết bao thở đó đây sưng dày, duyên sắc cầm đừng lật phai. Là nguyện cho chàng đặng chữ an bình an, mau trở lại gia đàn cho em nhàn nghiệp